Với tất cả lòng thành kính, chúng tôi xin phép được trân trọng giới thiệu pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp do chính Đức Thầy Lương Sĩ Hằng hướng dẫn. Tôi xin giới thiệu, tôi tên là Lương Sĩ Hằng, sinh ngày 13 tháng 11 năm 1923 tại Quy Nhơn, Việt Nam. Sống trong một gia đình đông con. Trong thời đó, xã hội thiếu thốn mọi mặt. Tâm tư tôi lúc nào cũng muốn phát triển để giúp đỡ gia đình. Đến lớn, bệnh hoạn rất nhiều, đi học gián đoạn, thấy cuộc đời không tiến thân, tự thấy mình sống được tới 30 tuổi là phước rồi. Nhưng mà lân la tới ngày hôm nay thì trong cuộc đời giữa đường thì cũng thấy khổ không? Tất cả những hoàn cảnh khổ, những người đau khổ, những hiện tượng khổ hiện lên ở Việt Nam, mọi người đều đau khổ. Sống thời vua chúa thì vua chúa sung sướng, nhưng dân không được sung sướng. Người dân may là sống, rủi là chết, vậy thôi. Cứ tiếp tục trong cuộc sống. Rồi trên đường đời tham gia vô mọi hoàn cảnh, buôn bán làm ăn khổ cực, không bao giờ phát triển được. Đâm ra chán đời, mới nhìn lại thấy cuộc đời là gì, cuộc sống là gì, tại sao con người không có hạnh phúc. Con người có khối óc, sống chung với nhau, nhưng mà nghịch nhau, không biết thương nhau. Lúc đó tôi mới đem tâm hướng về trời Phật. Trời Phật là gì? Là sự thanh nhẹ vô cùng của bên trên. Phật là gì? Là một con người đau khổ, giải nghiệp tâm, tiến hóa tới thanh tịnh, nhẹ nhàng. Đó, tôi đem tâm nghĩ đến trời Phật, nghĩ đến kinh kệ, nghĩ đến những người đã dấn thân đi tu và thương quý những người dấn thân đi tu. Tôi mới nghe kinh rất thích, nhưng mà cũng không hiểu lý do gì. Từ đó cứ suy tư mãi, mới nhìn thấy người bạn tôi mặt mày càng ngày càng sáng lạng, mắt càng ngày càng sáng, thấy nói chuyện rất thông minh. Tôi mới hỏi người làm sao mà được như vậy. Người đó mới cho tôi biết rằng tôi tu. Nhưng mà tôi hồi đó là thích ăn chơi, đâu có cần cái chuyện tu. Nhưng nghe tới tu mình cũng chán nản. Tu là gì? Không hiểu. Thì người bạn đó nói tôi sẽ giới thiệu cho anh biết ông thầy dạy tôi tu là ông Đỗ Thuần Hậu ở 93 Phan Thanh Giảng Đã Cao. Thì người bạn tôi hứa đưa tôi đi đến đó, tôi cũng cùng đi. Đi và tôi gặp người già mà mắt rất sáng, óc rất thông minh, nói chuyện trời Phật, núi non, đủ chuyện, nhưng mà tôi không hiểu gì hết. Nói chuyện tôi hồi lúc nhỏ, Ngài nói cũng rất rõ ràng. Nói tôi hồi nhỏ gia đình thích trang bị cho tôi thành một người con gái ăn mặc đồ đầm. Mọi người yêu thương và giúp đỡ tôi rất nhiều. Nhưng tôi thấy lạ, làm sao ông biết được cái chuyện hồi tôi còn nhỏ. Thì người này chắc thanh nhẹ hơn. Rồi từ đó tôi mới đi tìm tại sao người này có thể hiểu được nhiều chuyện, cũng là con người hiểu được nhiều chuyện như vậy. Thì tôi tầm đến Ngài và tìm hiểu. Muốn tìm hiểu phải đem tất cả những cái gì ở trên đời này mà người ta cho là hay tới thử. Tôi có một người bạn biết thôi miên và một người biết về bùa phép. Hai người đó đồng đi với tôi. Đi đến thăm Ngài. Thì người tuổi trẻ đó nói ông ngồi, ông nghiêm chỉnh đi, tôi sẽ thôi miên ông. Thì lúc đó người đó thôi miên. Thôi miên một hồi, ông cụ nói tôi già tội nghiệp, có làm gì làm lỗi đâu mà ông thôi miên tôi. Thì ông kia ông cứ việc thôi miên, ông già ngồi đó, tôi thôi miên một chập thì ông cảm thấy con mắt ông đỏ. Và ông nhìn tất cả trời đất đều là màu đỏ.
ông sợ quá. Ông mới nhờ, ông nói tiếng Trung Hoa, ông nhờ tôi dịch lại với ông cụ, nói rằng nhờ ông cụ cứu, không nên cho con mắt ông hư. Thì tôi nói ông làm chứ tôi đâu có biết gì đâu mà nói, ông có biết nói tiếng Việt Nam, ông nói với ông. Rồi ông cũng năn nỉ ông cụ giúp đỡ. Thì ông cụ chỉ cười, ông nói tôi đã nói với ông rằng tôi già không làm được việc gì, ông không nên hại tôi. Nhưng mà ông hiểu điển là gì chưa? Lửa là gì chưa? Lửa của ông đốt tôi không cháy thì nó chạy về ông chứ đâu. Ông ngồi một chập thì nó sẽ êm. Thì lúc đó ông này ngồi một chập nó êm, mới thấy lại bình thường. Lúc đó mới đứng ra xá và xin phép ông này giúp đỡ cho tu. Thì còn ông bạn kia thì cho bùa phép, có thể ngồi gác cửa cinema, người ta lấy ghế đập đầu không đau, không sao. Khi mà ông đọc bùa thì hết. Thì lúc đó ông Tư, ông Đỗ Thuận Hậu, ông nói ông có một ông sải đi theo xung quanh ông nó muốn giải ông không? Hay là tiếp tục sống với ông? Thì ông kia mới thiệt tôi có xin bùa ở Cao Miên để hộ mạng, vậy nhờ ông giải giùm. Lúc đó là ba anh em chúng tôi mới xin ông Đỗ Thuận Hậu dạy cho chúng tôi tu. Chúng tôi thành tâm đến tu. Thì ông nói ba thằng này là nguy hiểm lắm, bây giờ phải mua nhang đèn tới cúng tôi mới cho tu. Mà đảnh lễ với tổ rồi phải giữ tu suốt đời, chứ không có thể mà dối trá được. Thì tôi mới mua nhang đèn xin cúng xin tu. Ba anh em tu. Tu thì cái ông thôi miên tu khá hơn, ông thấy ánh sáng rồi này kia nọ thì ông được thưởng. Mà chính tôi là được chê nhiều nhất, nhưng tôi không thể tu được. Chỉ cố gắng làm sao chứ tôi thấy không tu được, thấy bạn không tu được thì tôi mới cố gắng, tôi không có nói, tôi chỉ làm thinh nghe để học và tu mà thôi. Tôi thấy cuộc đời đều là khổ, không có cái gì sung sướng hết. Tôi chỉ âm thầm lo tu, tu ngày tu đêm, tu một mình, tu cho đến gia đình phản đối, không ai thương đến tôi. Thì tôi chỉ ăn một chén cơm, trái cà qua ngày thôi, chỉ có ăn để sống, mà để tìm lại cái sự thanh tịnh của chính mình mà thôi. Ráng ngày đêm lo tu, ngồi trong góc đó tu, cái giường ngủ cũng không có nữa. Rất cố gắng tu. Tu tới ngày hôm nay thì từ đó là 1957, tu tới bây giờ. Triền miên lo tu biết bao nhiêu cảnh, nghịch cảnh. Mà về đời cũng là nghịch. Về đạo, về thiên liêng, về cõi âm cũng nghịch, nhiều chuyện phá khuấy. Nhưng mà tâm tôi dứt khoát một đường phát triển tâm linh đi tới. Có người muốn tìm ra hạnh phúc phải tìm tâm linh mới có hạnh phúc, chứ thể xác không có hạnh phúc. Nay khỏe mai bệnh không giải quyết được, chỉ tâm linh mới giải quyết trọn lành. Cho nên do đó tôi tu ở Việt Nam, tự nhiên bao nhiêu người đến nhà tôi và xin hỏi đạo, đặt nhiều câu hỏi, tôi giải thích đều thông. Từ đó tới bây giờ tôi không có rảnh rỗi, rồi triền miên ra đến đây cũng giúp đỡ người Việt Nam đau khổ. Khi rời quê hương xứ sở, ai cũng mang cái tâm tình đau khổ, muốn giải quyết cho mình được thanh tịnh, hạnh phúc hơn. Tôi ngày đêm lo tu, có kết quả tốt, thanh nhẹ. Tôi muốn cống hiến cái phương pháp tôi đã và đang hành cho mọi người. Nhân loại đang khao khát sự đau khổ, nhân loại đang tìm khả năng của con người, đang tìm nội khoa tâm lý của chính mình, không hiểu. Mỗi người là một khả năng trong vũ trụ này. Cho nên chúng ta có cái xác tiểu thiên địa này là bao gồm kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, tim, gan, tỳ, phế, thận. Nó có ngũ sắc, ngũ quan, quyền sắc, quyền quan trong cơ tạng chúng ta và khối óc. Và chúng ta thiếu thanh tịnh, nó mất đi cái ánh sáng trong nội thức. Cho nên chỉ có tu thiền mới tìm tàng lại những cái gì mà chúng ta mất. Cuộc đời chúng ta thấy rõ hoàn cảnh là ân sư. Thế gian thiếu thốn đủ chuyện mà chúng ta cố gắng đi tới sự thanh tịnh, hòa ái tương thân của mọi người thì tự nhiên chúng ta sẽ có tất cả. Nhưng ngày hôm nay những người Việt Nam đã đi khắp thế giới, năm châu để
tìm tàng lại sự mất mát của bao nhiêu kiếp. Mà nếu người tu về tâm linh thì thấy rõ hơn. Thấy chúng ta đã mất cái vốn thanh tịnh sẵn có của chính chúng ta. Những người sống trong chế độ vật chất thì đua đòi vật chất chỉ đồng tiền trên hết. Nhưng mà rốt cuộc là cũng phải tâm linh mới giải quyết được. Sự đau khổ trong nội tâm không có thể phơi bày cho tất cả mọi người. Mọi người tự hiểu và tự tu, tự thanh tịnh mới giải quyết được. Dù làm lớn tới nhỏ cũng vậy thôi. Tới ông tổng thống, tới một người dân cũng vậy. Cũng mang sự đau khổ, không thể giải quyết được. Trừ phi những người tu mà giải quyết được cái điện năng trong cơ tạng và khối óc chúng ta hội tụ, hòa tan với vũ trụ quang. Lúc đó chúng ta mới có cái chấn động nhanh nhẹ, mới kêu bằng thanh tịnh. Mà nếu chúng ta không hòa hợp với cái chấn động thanh nhẹ của vũ trụ quang thì chúng ta không có thanh tịnh. Lúc nào cũng bị sự kích động và phản động. Nó làm cho chúng ta gia tăng sự tham muốn đòi hỏi và rốt cuộc không đi đến đâu. Cho nên tôi tu tới ngày hôm nay tôi thấy rằng con người động loạn, thiếu kiên nhẫn. Cho nên phải dùng cái phương pháp tu học mà tôi đã gặt hái được. Nguyên lý Nam Mô A Di Đà Phật. Nam là thật ở phương Nam cửa trời. Nam thật phương Nam lửa bính đinh. Là nó chỉ phát điển ra cũng như cơ tạng của mình là ngay trung tim chân mày. Hai luồng điển nó chấu lại nó mới phát quả sáng ra. Nam thật phương Nam lửa bính đinh. Mô chỉ rõ vật vô hình, khi chúng ta nhắm mắt thấy được cảnh ở bên trên rõ rệt. A nhâm quý gồm thâu nơ thận, thủy điển tương giao. Thận thủy, cái thận mà bất ổn, cái óc không có yên, ngủ không được. Mà thủy điển tương giao là khỏe mạnh, người ngủ yên. Di giữ bền ba báo linh tinh khí thần. Tinh khí thần trụ hóa đi lên trên thì con người nó ổn định. Đà ấy sắc vàng bao trùm khắp cả, là tất cả chúng ta thanh tịnh rồi thì cái từ quang nó phát triển ra châu thân, được bảo vệ châu thân. Ánh vàng bao trùm khắp cả. Phật hay thân tịnh ở nơi mình biết chuyện mình để sửa tiến, ăn năn hối cải, sám hối tiến hóa thì con người nó mới được thanh nhẹ. Người tu niệm Nam Mô Di Đà Phật phải hiểu cái nguyên lý của Nam Mô Di Đà Phật. Rồi người mới tập á, thì niệm Nam Mô Di Đà Phật. Nam khi chúng ta nhắm mắt, chúng ta niệm Nam thì tập trung ở đây, Mô tập trung ở đây, A ở thận, Di là phát triển nằm ở đây, Đà ánh sáng xung quanh, Phật hay thân tịnh ở nơi mình. Những cái luân xa đó nó chuyển chạy như vậy, con người nó kết hợp nhẹ. Nam Mô A Di Đà Phật thì nó mới kết hợp được một luồng quang. Cũng như Đức A Di Đà tu chỉ niệm cái Nam Mô A Di Đà Phật, nhưng mà Ngài đi bất cứ nơi nào trên vũ trụ càn khôn này, khi Ngài nhập định là xuất liền, cũng nắm cái nguyên lý Nam Mô A Di Đà Phật. Tất cả đều nước lửa gió đất phối hợp thì nơi nào Ngài cũng có thể đến được. Cho nên chúng ta thực hành như Ngài đã và đang thực hành, chúng ta có ngày tương ngộ Ngài rất dễ dàng, không khó khăn, và giúp đỡ được nhiều người ở tương lai. Thì điển năng càng ngày càng dồi dào, từ quan càng ngày càng sáng suốt, và chỉ biết tận độ không có phá hoại. Vì nó giải tiến lên bên trên, chứ không có ứ động mà nói chuyện sanh khắc. Không thuộc về võ Phật, nó thuộc về dân Phật. Nguyên lý của Nam Mô A Di Đà Phật. Tôi nói lại một lần nữa. Nam thật phương Nam lửa minh đinh. Mô chỉ rõ vật vô hình. A nhâm quý gồm tâu nơi thận. Di giữ bền ba báo linh tinh khí thần. Đà ấy sắc vàng bao trùm khắp cả. Phật hay thân tịnh ở nơi mình. Nếu chúng ta lui về thanh tịnh thì không còn khổ nữa. Cho nên cái phương pháp này, vì những người mới tu trong giai đoạn đầu 6 tháng niệm Nam Mô A Di Đà Phật soi hồn chiếu minh. Vì chúng ta phải muốn tu thì chúng ta phải có phát nguyện tu về đường lối nào,
thì chúng ta muốn tìm lại sự thanh tịnh, phải tìm cái chấn động của nguyên lý, tức là niệm Nam Mô A Di Đà Phật, và dùng ý niệm nhắm mắt, răng kề răng, co lưỡi, răng kề răng, chắp tay, niệm Nam Mô A Di Đà Phật 3 lần, dùng ý niệm. Rồi tiếp tục cũng dùng ý niệm Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Quán Thế Âm Bồ Tát, Nam Mô Long Hoa Giáo Chủ Di Lặc chứng minh đệ tử, tên họ của mình, của chính mình tu hành đắc đạo. Rồi trở lại một lần nữa, Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Quán Thế Âm Bồ Tát, Nam Mô Long Hoa Giáo Chủ Di Lặc chứng minh tên họ của chính mình tu hành đắc đạo. Nam Mô A Di Đà Phật, vạn vật thái bình. Rồi đi tới chỗ pháp soi hồn, là làm cho khối thần kinh bộ óc nó ổn định. Lúc ta niệm thì cái chấn động nó mới hòa hợp về cõi thanh nhẹ được. Soi hồn nó sẽ giải cái nghiệp tâm càng ngày càng bớt động loạn, bớt hướng ngoại. Vô niệm xong chúng ta soi hồn, chặn các cái việc này, chặn đây nó sẽ về đây, chặn đây nó sẽ về đây, hội tụ. Một thời gian chúng ta thấy ở đây nó nặng, cũng như có cái bánh xe chuyển chạy ngay chỗ này, nhắm con mắt thấy ánh sáng xuất ra. Ngay ngắn, ngồi ngay ngắn như thế này, soi hồn. Từ 5 tới 15 phút là nhiều lắm, cho nó ổn định thần kinh bộ óc. Vì thần kinh bộ óc hay hướng ngoại, bị đời lôi cuốn. Bây giờ mình tập trung nó hội tụ thì nó mới hướng về chân giác, nó mới rời bỏ được nghiệp tâm. Cái soi hồn là rời bỏ nghiệp tâm. Trong lúc soi hồn nhớ chuyện đời, chuyện làm ăn, chúng ta mới nên tập trung dùng ý niệm Nam Mô Di Đà Phật. Một chập thì nó giải tất cả những sự lo âu của thế sự. Suốt trong thời gian soi hồn phải chú ý ngay trung tim chân mày, lúc nào cũng nhìn nơi đó. Tánh người hay xương xẻo, cái phương pháp này là sửa trị tánh người ngay ngắn. Hứa việc gì thì làm đúng việc đấy, không có sai chạy. Cha mẹ sinh ra nhưng mà sửa tánh con rất khó, chỉ con tự sửa thì mới tiến tới hòa đồng được. Đây là pháp soi hồn. Soi hồn là để làm gì? Để tập trung những luồng điển trong cơ tạng của ta phát lên qua lỗ tai, qua con mắt, qua lỗ mũi. Bây giờ không có cơ hội tập trung, dùng 3 ngón tay tập trung. Cái luồng điển nó hội tụ nơi đây. Thì bạn này đang làm pháp soi hồn. Ngồi phải ngay ngắn, tập trung nơi đây. Tương lai từ chỗ này nó sẽ nặng và nó xuất ra ánh sáng. Những người soi hồn về vô vi, tương lai mấy cái luồng điển này nó hội tụ về đây á, chỗ này nó cao lên. Ở đây nó sẽ có cái vòng tròn ở đây. Vì dấu hiệu đi về không thanh tịnh. Pháp luân chí minh tập trung như khi đã soi hồn rồi thì tập trung ở đây. Và cái ý nơi trung tim chân mày chuyển tới lỗ rúng. Rồi từ từ hít vô đầy rúng, đầy bụng, thở ra xẹp. Hai,
3, 4, 5. Cứ vậy mà làm tới 12 cái, rồi ngưng, làm từ 1 tới 11, rồi ngưng, làm từ 10, 1 tới 10, 1 tới 9, 1 tới 8, 1 tới 7, 1 tới 6, 1 tới 5, 1 tới 4, 1 tới 3, 1 tới 2, 1 tới 1. Vậy là tại sao chúng ta phải làm đó? Khi soi hồn rồi lo chân chỉnh bộ thần kinh khối óc, co lưỡi răng kề răng. Khi nằm làm chiếu minh cũng phải co lưỡi răng kề răng và chú ý ngay trung tim chân mày, chuyển tới cái rúng. Hít hơi vô để làm gì? Để làm cho mô ruột được thanh lập, điều hòa, trật tự, nhẹ nhàng. Cái óc, cái ruột cung ứng điện năng cho khối óc, cho nên chúng ta lo cái óc và lo cái ruột, hai cái nó hòa hợp là một. Thì lúc đó cái vía nó mới nhẹ. Có hồn thì phải có vía, cái vía nó sẽ nhẹ, được nhẹ nhàng trong người khỏe mạnh, không có bị bệnh hoạn, luôn luôn lo cho khối óc và bộ ruột thì nhẹ nhàng. Khi mà làm chứng minh rồi, con người nó có một cái giấc ngủ rất ngon, rất khỏe. Một ngày làm được 2 lần tới 3 lần là tốt nhất. Vừa lo cho khối óc, vừa lo cho bộ ruột, và cái gan ở trong, cái quả trong gan cũng được điều hòa, cung ứng cái máu chảy tốt trong cơ thể. Đây là pháp luân chiếu minh. Co lưỡi, răng kề răng, tập trung nơi đây và chiếu ngay cái rúng. Bắt đầu hít vô, đầy bụng, thở ra xẹp bụng. Để cho bộ ruột có đầy đủ dưỡng khí, và trong hít thở đó nó cũng có góp phần đem độc tố ra ngoài. Một tới 12 rồi ngưng một chút. 1 tới 11 rồi ngưng một chút. 1 tới 10 ngưng một chút. 1 tới 9 ngưng một chút. Cứ vậy mà làm 1 tới 8, 1 tới 7, 1 tới 6, 1 tới 5, 1 tới 4, 3, 2, 1 trở về không thì nó mới đúng. Thanh nhẹ trở về không nó mới có ánh sáng. Vì người đời sẽ bận bịu vào sự tính toán mà không thể nào trở về không được. Làm cái pháp này nó sửa trị cơ tạng trở lại không thanh nhẹ thì con người nó mới vui, và nó giúp cho bộ ruột sa thải được nhiều độc tố, khỏe, có giấc ngủ ngon, sáng đi làm nhẹ nhàng, rất dễ hành. Đây là người đời thích thể thao cho bắp thịt tốt, nhưng mà không thể quên đi cái bộ ruột là quan trọng. Bộ ruột với bộ óc là quan trọng, mà không hoạt động, cái bộ ruột không có hoạt động thì cái bộ óc không có được thanh tịnh. Bộ ruột hoạt động đều đặn là bộ óc lúc nào cũng yên. Cho nên cái phương pháp chiếu minh này để giúp cho cái hồn và cái vía có cơ hội tương hội dễ dàng hơn về cõi tâm linh. Bởi vì ở đời chúng ta cũng có bám víu chuyện đời nhiều, thì tự nhiên về đạo chúng ta sẽ có, và về phần hồn, phần vía mới có cơ hội tương hội với nhau. Những người mới tu làm pháp chiếu minh sẽ giúp cho họ gia tăng sự kiên nhẫn trong lúc làm việc, hay là nhận xét việc gì cũng rất bình tâm nhận xét. Vì cái quả căn nó được giải, bộ ruột được thông, cái óc được nhẹ.
Đó là rất tốt cho người đi làm việc đời đạo song tu là vậy. Sau khi thực tập nguyên lý Nam Mô A Di Đà Phật 6 tháng bằng ý niệm và pháp chiếu minh, thì chúng ta bắt đầu thực hành đứng đắn, soi hồn, pháp luân và thiền định. Bây giờ tôi xin bắt đầu thực tập. Vô rồi chúng ta dùng nhắm mắt, dùng ý niệm, co lưỡi răng kề răng, ý niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Lúc nào cũng ngó thẳng ở đây, Phật tưởng ở bên trên trung tim bộ đầu. Nam Mô A Di Đà Phật. Ý niệm 3 lần như vậy. Rồi nói Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Long Hoa Giáo Chủ Di Lạc chứng minh đệ tử, tên họ của chính mình tu hành đắc đạo. Rồi trở lại một lần nữa. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam Mô Long Hoa Giáo Chủ Di Lạc chứng minh đệ tử, tên họ của mình tu hành đắc đạo. Nam Mô A Di Đà Phật. Vạn Phật thái bình xá bà cái. Bắt đầu làm pháp soi hồn. Co lưỡi răng kề răng. Pháp soi hồn làm 5 tới 15 phút là nhiều nhất. Ít nhất là 5 phút, nhiều nhất là 15 phút. Pháp soi hồn để chấn chỉnh khối óc và tập trung giữa chân mày. Làm người tại mặt đất này quan trọng là khối óc không ổn định thì làm việc gì cũng không xong. Khối óc được quân bình và ổn định thì mọi việc sẽ thành công. Pháp soi hồn xong thì để tới như vậy, trên luồng điển hai bên âm dương nó chuyển chạy, ngón trên ngón dưới, ngón trên ngón dưới, ngón trên ngón dưới. Rồi thở ra cho hết xẹp hết bụng. Hít vô đầy rúng, đầy ngực, tung lên bộ đầu. Luôn luôn hạ lệnh như vậy, đầy rúng và đầy ngực tung lên bộ đầu. Nếu quên đi thì sẽ nó chạy bậy. Đây là thực tập về điển năng khai triển khối óc. Sự sanh tồn của con người nhờ nguyên khí mà sống mạnh. Chúng ta phải áp dụng nguyên khí của càn khôn vũ trụ, hít vô đem vô giải tỏa cái tiểu thiên địa và làm cho mạnh tất cả những cái cơ tạng chúng ta được mạnh và thanh nhẹ. Cái nhờ pháp luân thường chuyển nó mới mở tâm. Lúc đó nhìn ngồi thiền nhưng mà đầu lúc nào cũng sáng tròn. Khi thở ra phải xẹp hết cái bụng. Tại sao khi chúng ta hít thở là chúng ta giải cái độc tố trong người ra. Xẹp hết cái bụng là nó sau này ban đêm 12 giờ khuya, giờ đó là giờ tí thông khai, giờ đó giờ thông khai của trời đất. Chúng ta mượn cái trớn để giải tỏa tất cả những độc tố trong người. Sáng nó sẽ đi bằng đại tiện và tiểu tiện. Và lúc chúng ta thiền đó là chúng ta đem độc tố từ hơi thở ra. Luôn luôn hạ lệnh đầy rúng, đầy ngực tung lên bộ đầu. Cố ý đem tất cả độc tố ra ngoài cơ tạng thì luồng điển nó sẽ được thanh nhẹ, hội tụ trên khối óc. Ở đời chỉ biết thể thao cho bắp thịt to lớn, nhưng mà không biết làm sao cho thần kinh chúng ta được vận hành thông suốt. Chỉ nhờ hít cái nguyên khí của trời đất, vũ trụ mới giải tỏa được độc tố trong cơ tạng. Thì
con người sẽ được khỏe mạnh. Vừa tâm linh vừa thể xác, hai cái phải đi đôi. Cho nên phương pháp của Vô Vi là đời đạo song tu. Khi cơ tạng chúng ta được điều hòa, chúng ta không có bao giờ xuất ngôn bừa bãi mà làm mất lòng người một bên. Lúc nào chúng ta cũng nhịn nhục, hòa ái tương thân với tất cả mọi người, thì không có nhận những sự kích động ở tương lai. Những người căng nặng, tu hoài không thấy Phật, không thấy thanh nhẹ, thì cần phải làm pháp luân thường chuyển nhiều. Siêng năng chú ý về bộ phận đó, thì bên trong sẽ khai thông, huệ sẽ sáng, tâm sẽ yên ổn. Làm đứng đắn 6 hơi thì trong mình nó phải ấm áp. Còn những người làm mà thấy cơ tạng không được ấm áp là bộ ruột bị nghẹt không thông rồi. Sự vận hành không có điều hòa, máu huyết không có điều hòa. Những bệnh đó cần thanh lọc bộ ruột thì tự nhiên cái óc nó sáng lại. Đây là phương pháp pháp luân thường chuyển. Hít cho đều đặn, khi thở ra cho xẹp bụng, hít vô cho đầy bụng, và luôn luôn hạ lệnh đầy rúng đầy ngực tung lên bộ đầu. Làm như vậy tròn trịa 6 hơi là đầy đủ. Nhiều người yếu làm mấy chục hơi cũng không có giá trị, mà làm đứng đắn 6 hơi là đầy đủ. Đây tôi chỉ cho một người bạn đang học thiền, họ đang làm pháp luân thường chuyển. Đây là khi thở ra hết, hít vô đầy bụng, luôn luôn hạ lệnh đầy ngực tung lên bộ đầu. Ngồi ngay ngắn, nhìn trước mắt, nhìn trước trung tim chân mày. Làm đứng đắn như vậy là nó chạy tròn trong cơ thể, khỏe, con người cảm thấy khỏe. Tay chân ấm áp. Ở xứ nóng thì phải toát mồ hôi ra, ở xứ lạnh thì ấm. Nguyên khí cung ứng đầy đủ cho ngũ tạng thì lúc đó chúng ta dễ nhập định. Nhập định cũng nhìn thẳng trung tâm chân mày, ngồi ngay ngắn, nhìn thẳng trung tâm chân mày. Được bao lâu, lâu chừng nào tốt chừng đấy. Tu là phần hồn phải hoàn toàn tự do, mà lập lại trật tự, thanh tịnh rồi phần hồn tự do xuất nhập cơ tạng. Học đạo, học những sự siêu nhẹ ở bên trên. Càng ngày càng thích thú mới thiền được lâu và thiền được nhiều. Và đem lại sự thật cho quần sanh. Những người ở gần chúng ta nói sự thật cho họ thấy, họ cũng cảm thấy thanh nhẹ và sung sướng. Người biết được cơ tạng của chúng ta là một tiểu thiên địa liên hệ với vũ trụ quan và phần hồn ra vô dễ dãi mới thấy rõ hạnh phúc là gì. Còn ở đời nghĩ thương người này, ghét người kia, chuyện đó là vô ích, không cần thiết cho phần hồn. Biết thương mình thì biết lập lại trật tự của chính mình. Sự hiện diện của chúng ta là một phép lạ của mặt đất. Chính khối óc con người đã kiến tạo bất cứ các việc trên thế gian này, cầu, cống, xe cộ, máy bay đầy đủ hết cũng do khối óc hình thành. Đó là một phép lạ. Mà nếu chúng ta tin Chúa thì thấy không có nơi nào không có sự hiện diện của Chúa. Chúa đồng khổ cực với chúng ta và Chúa đồng tiến hóa tới thanh nhẹ. Thì chúng ta mới thấy
triều mến Chúa chừng nào thì tâm thức chúng ta càng bình an, rồi dễ tha thứ và thương yêu, và chúng ta cảm thông trật tự là chánh pháp. Con người sống mà không có trật tự của cơ tạng tức là khùng quẫn. Hiểu được cơ tạng, hiểu được nguyên lý của càn khôn vũ trụ quan đang hỗ trợ cho cuộc tiến hóa tạm bỡ ở thế gian này. Cho nên ở xã hội vật chất thì luôn luôn nói về tiền, nhưng mà không biết tiền kết quả, tiền có thể cứu được mình không? Không cứu được. Đến đây với bàn tay không rồi sẽ ra về với bàn tay không, chứ chả ai đem được một đồng xu qua khối quả địa cầu này. Chỉ ta có thể xây dựng trở lại với tâm từ bi sáng suốt thì chúng ta có thể đi bất cứ nơi nào, mà đi đến đâu đem lại sự bình an cho tất cả mọi người. Biết thương mình mới biết thương cha mẹ, biết thương mình mới biết thương đồng loại. Cái áo chúng ta mặc được cũng chưa có biết may, cũng nhờ thiên hạ giúp chúng ta. Chúng ta làm sao ghét người mà chế khí giới đi giết người, cái đó là một đại tội ở trần gian này. Cho nên sửa mình để tiến hóa là tránh khí giới tình thương và đạo đức cần thiết cho quả địa cầu, cần thiết cho nhân loại trong cuộc sống. Thiên cơ thay đổi liền liền, mưa bão tới tấp, nguy hiểm bất cứ giờ phút nào. Nhưng mà phần hồn không ổn định là sẽ tạo khổ thêm mà thôi. Chúng ta tu cái phương pháp này để giải tỏa những sự phiền muộn sai quấy trong nội tâm của chúng ta, ổn định, thấy đời là tạm, vui đóng góp trong sự sáng suốt của chính mình, thương tất cả mọi người. Cọng cỏ chúng ta còn thương, cọng cỏ có thể làm đẹp căn nhà của chúng ta, nhưng mà cọng đó cũng có sự sống như chúng ta. Thiên sanh nhân, hà nhân vô lộc, địa sanh thảo, hà thảo vô công, vô căn. Không có cọng cỏ nào mà không có rễ, mà không có người nào mà không có miệng hút để sống. Rễ hút nước để sống, chúng ta ăn để sống. Cho nên vạn vận đồng nhất thể, chúng ta phải hiểu thì làm một việc gì nó cũng dễ thành công. Người ta sống ở trên đống cát mà ta biết đem đống cát mà nấu thành ly, thành kiến để phục vụ nhân sanh, mà kết quả của cái ly là cái gì? Là bất phân giai cấp, Phật phục vụ tận tình nhân sinh tiến hóa. Thì chúng ta thấy cái hạnh của cái ly qua cơn đau khổ rồi mới hình thành. Thì chúng ta tu luyện cũng phải có một kỳ công tu luyện mới giải tỏa được phiền muộn sai quấy trong nội tâm. Cái phương pháp tu luyện khứ trượt lưu thanh là đem lại trật tự cho chính mình. Khi chúng ta tái hội được trật tự thanh nhẹ ở bên trên thì khỏi lo nhà cửa sụp đổ, khỏi lo bão bùng nguy hiểm, khỏi lo thiếu tiền bạc. Nguyên lý sanh tồn, vô sanh bất diệt, mọi người đều có. Hạnh từ bi chúng ta có. Chúng ta biết thương yêu cơ thể, biết thương yêu vợ con, biết thương yêu gia đình, biết thương yêu đồng loại. Đó là chúng ta có hạnh từ bi. Mà không chịu nuôi dưỡng hạnh từ bi, không thanh tịnh làm gì có hạnh từ bi cao đẹp được. Chúng ta mượn cái pháp để tái lập hạnh từ bi cao đẹp, điển quang dồi dào, sáng suốt, biết tha thứ và thương yêu tất cả mọi người, thì chúng ta sẽ có cơ hội nhiều hơn người thường, tốt đẹp hơn. Và chúng ta không có phung phí những gì ở vật chất, phung phí vật chất ở thế gian mà tạo thành ô nhiễm cho xã hội bất an hiện tại. Kể cả không khí cũng bị ô nhiễm rồi vì lòng tham của con người mà thôi. Muốn làm được một sự việc cho chính mình nhưng mà không biết hậu quả. Chúng ta có thiên quốc, có một nước ở trên trời. Cho nên những người tu về đạo gì cũng muốn về xứ đó. Tin Chúa muốn về xứ Chúa, tin Phật muốn về Niết Bàn. Thì chúng ta tin nơi Phật thì chúng phải làm cho thanh nhẹ, chúng ta mới về với Phật được. Bằng chứng thấy rõ những người tị nạn tới xứ Mỹ, có tới xứ Mỹ người Mỹ mới giúp.
Không tới xứ Mỹ, người Mỹ đâu có giúp được. Nếu mà chúng ta không thanh nhẹ, chúng ta không về trời thì Phật đâu có giúp được. Không về trời, không về tới Chúa, Chúa không giúp được. Cho nên ở thế gian tánh nào tắc nấy, hung dữ vẫn còn hung dữ, dâm ô vẫn còn ông dâm ô, và không có giải quyết được cái trượt khí trong cơ tạng, đâm bám víu và làm cho khối óc ta nặng nề. Vì tiền, tình, duyên nghiệp và hại suốt kiếp không tiến hóa nổi. Khi chúng ta hiểu được rồi, chúng ta dứt khoát tất cả mọi sự việc, chỉ chuyên tâm đi lên. Là chúng ta phải tới cái chỗ thiên quốc, mọi người đều sáng suốt thông minh và không có giận hờn lẫn nhau, giúp đỡ lẫn nhau, xây dựng trong một cái ý thiện lành tốt đẹp. Có làm mới có. Cho nên đời đã dạy chúng ta rất rõ, đời rất quý, dạy chúng ta muốn có tiền phải học chuyên môn, mà chuyên môn không có trật tự thì chuyên môn đó không có hình thành được. Chuyên môn có trật tự thì chuyên môn có kết quả. Khi mà các bạn đạt được chuyên môn kết quả rồi, đồng tiền có gì đâu, rất dễ kiếm, đâu có khó. Thì khi mà dễ rồi, các bạn thấy càng yêu chuộng cái nghề chuyên môn của chính mình, phát triển lên tới vô cùng, là ánh sáng, từ bi là vô cùng. Lúc đó chúng ta mới thương và giúp đỡ mọi người. Thấy tiền là tạm thôi, nhưng mà cái tình thương và đạo đức là trên hết. Tất cả thế giới nhân loại đang khao khát hướng về con đường tình thương và đạo đức, đang tham thiền nhập định để cảm thức những chuyện gì của trần gian và cảnh thanh nhẹ mà chúng ta đang đi, đang tìm hiểu. Cho nên bắt buộc phải nhắm mắt để đưa hồn thăng hoa thanh nhẹ, đồng cảm thức một đường lối giải thoát và không có bận biểu trần gian và không tiến hóa nổi. Khi thiền xong, chúng ta bắt đầu xả thiền, thì hai luồng điển âm dương đang chuyển chạy trong tay chúng ta. Hai tay hợp lại là luồng điển đang chạy. Hợp lại thì nó làm như thế này, đó là một cái dấu hiệu. Co lưỡi, răng kề răng và tập trung tinh khí thần. Nó cũng là cái pháp lực. Chúng ta đưa cái điển lên trên đầu để cho nó hội tụ lên trên bộ đầu trở lông lại. Và lấy cái hai ngón tay này kẹp cái lỗ tai kéo xuống. Những cái huyệt cơ tạng nó nằm ngay lỗ tai, chúng ta kéo 36 lần như vậy là nó điều hòa trong cơ tạng. Những huyết mạch chạy điều hòa. Bóp cho máu cốt để cho máu huyết điều hòa. Chân mặt hợp lại chà chân trái. Là những cái huyệt trong cơ tạng nó nằm ở dưới bàn chân. Chúng ta phải làm cho nó ấm áp để nó tự điều hòa trở lại. Tất cả phương pháp mà tôi đã thực hành là để cốt yếu trị bệnh cho mình và tự tái lập nội khoa tâm lý, ổn định thần kinh khối óc. Ban ngày chúng ta phải đi làm việc, phải đem khả năng của chính mình đổi lấy chân cơm manh áo. Thì chúng ta phải thật tâm thật tình, mà muốn thật tâm thật tình phải biết mình trước mới thật tình đối với người khác. Mình làm người mà không biết mình làm sao giúp đỡ người khác.
phải biết mình nhiều hơn, thì mình cần sự thật thà, nó không có quấy động trong cơ tạng và khối óc của chúng ta. Lúc nào chúng ta cũng phải thật thà với tất cả mọi người. Bất cứ xã hội nào ở trên thế giới này cũng đều cần người thật thà. Chúng ta phải thành thật với chính mình và biết yêu thương lấy mình, yêu thương cha mẹ, yêu thương đồng loại, mới là con người trên mặt đất, xứng đáng làm con người trên mặt đất. Cho nên kết luận của những cái phương pháp tu thiền này nó đem lại sự bình an và sửa trị tâm lẫn thân trong chu trình tiến hóa. Dù thiên cơ kích động cho đến mấy, tâm chúng ta biết nguồn gốc tiến hóa vô cùng bất diệt của phần hồn, mà chúng ta biết nuôi dưỡng thì phần hồn chúng ta sẽ được yên ổn. Dù có lìa xác này nữa, một ngày nào chúng ta sẽ ở nơi ổn định. Vì tâm tư chúng ta hàng ngày hàng giờ nuôi dưỡng con đường trở về quê, chứ không phải mặt đất này là của chúng ta. Cho nên ngày hôm nay khoa học đã chứng minh mấy vệ tinh ra khỏi mặt đất được rồi, thì phần hồn chúng ta cũng có thể ra khỏi mặt đất và đi xa hơn nữa. Cho nên sự cố gắng sẽ khám phá ra những chuyện hay để đóng góp và phát minh chuyện tốt cho nhân loại, cộng hưởng hòa bình trên mặt đất ở tương lai. Cho nên chúng ta tìm hiểu để tu, không để tu, không nhắm mắt để tu và tin tưởng mê tín dị đoan. Nhờ thầy, nhờ Phật, đó là hại. Mình tự sửa để tiến hóa, đó là chánh pháp. Mình có khối óc, mình có quyền phát minh, đó là tự do nhất. Phần hồn phải hoàn toàn tự do, độc lập mới phát triển, mới có trách nhiệm đối với cơ tạng này và trách nhiệm đối với cả càn khôn vũ trụ nhân loại. Tâm tư của chúng ta lúc nào cũng khai triển và cởi mở trong xây dựng và giúp đỡ. Chúng ta nhìn thấy ánh nắng của mặt trời đã phục vụ chúng sanh bất cứ giờ phút nào. Vậy tâm tư chúng ta ít nhất cũng noi được cái gương lành đó mà để tiến hóa. Còn tâm từ bi của Thượng Đế, tâm đại bi của Thượng Đế là giúp đỡ chúng sanh, từ cây cỏ, dế trùng đều giúp đỡ hết. Mà chúng ta lại có cái dị biệt giữa người này người nọ, đó là sự sai lầm của chính mình. Phải biết thức tâm, sống trong hòa đồng, hòa tan với mọi giới để thăng hoa tâm thức, tiến hóa tới vô cùng. Đó là chánh pháp. Sau khi tu luyện bao nhiêu năm, tôi đã thấy rõ chính con người không sửa người thì không có làm được một cái gì hết. Kể cả bậc lãnh đạo đi nữa, không biết sửa tâm sửa tánh thì chỉ tạo hư cho xứ sở mà thôi, không làm được cái điều gì hết. Phần hồn là chủ của tiểu thiên địa là chuyện lớn lao, mà không biết chú trị, không biết sửa tâm sửa tánh để tiến hóa là mất dở một cơ hội làm người. Cơ hội làm người sự kích động và phản động nó đưa chúng ta về thanh tịnh, chứ không có giết chúng ta. Kể cả địa ngục cũng giúp con người tiến hóa. Cho nên phần hồn của người không có chết, dù xuống địa ngục chỉ thọ tội rồi tiến hóa mà thôi, chứ không có chết. Cho nên cuối cùng của con người là ánh sáng, thật sự là ánh sáng. Quý vị phải nhìn lại ánh sáng của quý vị, đừng bỏ mất ánh sáng của quý vị mà thua lỡ đời thua lỡ lỗ đời kiếp đó. Tôi thành tâm đóng góp với tuổi 70 được khỏe mạnh, mọi người đã nhìn tôi rất khỏe mạnh, và lúc nào tâm tình tôi cũng thương yêu mọi người và xây dựng cho mọi người tiến được thì tôi càng mừng càng quý. Vì sự thật của mọi người là trong thanh nhẹ. Chúng ta mới nhìn lại lúc chúng ta sơ sanh, chúng ta là thanh nhẹ, không chấp không mê. Lớn rồi theo phe này bỏ phe nọ, tạo nghiệp lực khổ nạn cho chính mình. Cho nên những người đó hậu quả, bây giờ chúng ta có cơ hội nhìn vô nhà thương, nhìn những người trước kia đã làm cao cấp đủ chuyện, nhưng mà ngày nay bệnh hoạn không thể chữa được, phải lìa trần rồi đi đâu thì biết cái luật nhân quả rõ ràng. Trước kia chúng ta làm đều lành, có trật tự, thì chết chúng ta sẽ có trật tự và lành. Thì nếu mà chúng ta làm mất trật tự điều ác thì hậu quả chúng ta phải gánh vác. Cho nên những cơ duyên tu học mà kết quả đạt thành và hiểu được chiều sâu của tâm linh thì có thể đem ra cống hiến cho tất cả mọi người, bất cứ đạo pháp nào.
chúng ta nên trì kỳ trí thực hành cho đúng pháp, nhiên hậu chúng ta mới có cơ hội là người kế tiếp, dẫn người kế tiếp tiến hóa. Đó là nhiệm vụ của một ánh sáng trên mặt đất này. Thành thật cảm ơn quý bạn. Đây là phương pháp trợ luân. Mỗi ngày có thiền không thiền cũng có thể tập, cũng như môn thể thao làm cho điều hòa máu huyết. Hạng nhất là bệnh trĩ, bệnh cao máu rồi có thể tự trị được, ngừa được. Khi ta đứng thẳng, tay thả lỏng và mấy ngón chân co lại đứng thẳng như thế này, tay đưa lên nhẹ nhẹ, kéo xuống cho thiệt hết cuối cùng. Cũng co lưỡi răng kề răng làm như vậy. Một lần làm như vậy được 300 cái là rất tốt. Sau bữa ăn, chúng ta phải thành tâm. Vì khi chúng ta ăn, nhờ vạn linh đóng góp, cơ tạng mới được phát triển. Thì luồng điển ấy chúng ta hướng tâm để cầu nguyện. Ý niệm, chứ không nói ra miệng. Ý niệm phải học thuộc lòng mấy câu này. Nam mô Bát Nhã Ma La Mật Đa. Sắc bất thị không, không bất thị sắc. Thời nhất kiến ngũ quẩn giai không. Thọ tưởng hình thức diệt phục như thị, độ nhất thiết khổ ách. Thì cái luồng điển nó mới đi lên như bộ đầu. Những người tu lâu thì có điển trên bộ đầu, nên dẫn tiến phần điển đi lên cao hơn, nhẹ hơn, có cơ hội giải thoát vạn linh đồng tiến với chúng ta. Thì chúng ta mới sẽ mở được thức hòa đồng thanh nhẹ. Cầu nguyện sau bữa ăn là đúng đường đồng dẫn tiến. Trước bữa ăn cầu nguyện là ý lại thôi, chứ không có làm gì được gì hết. Chúng ta gánh vác, chúng ta giải tiến mới là chân chánh. Trong ý niệm Nam Mô Bát Nhã Ma La Mật Đa là nước miếng chúng ta chuyển chạy và rút tiến lên trên khối óc, tiến hóa đi lên. Nam Mô Bát Nhã Ma La Mật Đa. Sắc bất thị không, không bất thị sắc. Nó đồng đẳng nhau, sắc cũng là không, không cũng là sắc. Thời nhất kiến ngũ quẩn giai không, bộ đầu chúng ta không còn nữa, mới dẫn tiến lên cõi thanh nhẹ, vạn linh đồng tiến. Thời nhất kiến ngũ quẩn giai không, thọ tưởng hình thức diệt phục như thị, tất cả đều đồng tu như chính phần hồn đang tiến hóa. Nam Mô A Di Đà Phật 3 lần vậy, rồi xa nghĩ. Những người có kiến vô vi có thể lạy trước kiến vô vi. Một lạy báo hiếu cho cha, một lạy báo hiếu cho mẹ, và luôn tiện làm cho tất cả những thần kinh được hoạt động lại. Máu huyết điều hòa sau khi lạy, mỗi lần lạy 50 lần. Khỏe mạnh, tim, gan tốt. Những người tu lâu có điển rút bộ đầu. Mỗi buổi sáng 5-6 giờ sáng phải ra giữa trời, chú ý trung tim bộ đầu, hít một hơi một, từ lỗ mũi xuống bụng hít một hơi một, làm 3 lần như vậy là được rồi.
bộ óc sẽ được thanh nhẹ. Mỗi ngày từ 6 giờ tối đến 10 giờ tối chúng ta phải dành thì giờ để niệm bát chánh. Niệm bát chánh phải niệm cách sao? Những người có điển rồi mới niệm được. Là cái ý để đây, bắt đầu từ đây. Nam Mô A Di Đà Phật, cuối cùng nó ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật, cuối cùng ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật, cuối cùng ở đây. Rồi đi tới lần lần. Nam Mô A Di Đà Phật, cuối cùng ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật, cuối cùng ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật, cuối cùng đằng sau này. Cái này là kêu bằng hiệp tích. Nam Mô A Di Đà Phật tới thần, trung tim cái thần. Cứ niệm như vậy 3 lần. Nhắm mắt niệm. Tôi niệm thực tập cho các bạn coi. Những người có điển niệm thấy nó chạy rõ ràng. Càng niệm càng lâu, 8 điểm nó rõ rệt và nó sáng choang ra. Con người mới kiểm soát được. Ngày nay mình không có làm gì bậy bạ. Luồng điển thông, thay vì luồng điển nghẹt là không được. Niệm tới 2-3 chỗ là nó ngưng, đó là nghẹt. Lo chuyện đời nhiều quá thì chúng ta phải nên bỏ, ăn năn sám hối và bỏ, niệm lại thì tự nhiên nó sẽ thông và sáng. Khi sáng rồi con người thanh nhẹ, không nói bậy bạ được, nói đâu cũng là triết lý để dẫn dắt đời tiến hóa. Đây là phương pháp niệm bát chánh sau những giờ thiền. Thanh tịnh có điển rồi phải dùng cái bát chánh để tự kiểm soát lấy mình. Cái ý niệm là Nam khởi đầu từ đây, Mô A Di Đà Phật cuối cùng ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật cuối cùng ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật cuối cùng ở đây. Nam Mô A Di Đà Phật lên đây. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật tới ngọc chẩm. Nam Mô A Di Đà Phật tới hiệp tích. Nam Mô A Di Đà Phật tới chỗ thân thủy là 8 chỗ. Thì mỗi ngày từ 6 giờ tới 10 giờ tối rảnh ngồi chỉ niệm 3 lần để dẫn cái luồng điển nó chạy. Mà sau có công phu thanh nhẹ mới làm được. Người mới công phu không có thể làm được. Công phu thiền lâu nó có luồng điển mới dẫn nó đi có đường lối, tự kiểm soát hành động mình. Người tu lâu niệm là nó phải bừng sáng hết. 8 điểm đó nó sẽ bật sáng tùy theo trình độ tiến hóa. Càng ngày càng sáng, càng thanh nhẹ. Và mất cái ánh sáng đó là con người nó bực bội. Thì con người phải có sống, có phương pháp tự kiểm soát mình. Nếu mà không làm được những cái việc này là không bao giờ kiểm soát mình được. Hành động dễ sai lắm. Tu này là có cái phương pháp tự kiểm soát sự tiến hóa của phần hồn. Mất ánh sáng đó là không được. Động. Dạ thưa quý vị, tôi tên là Nguyễn Thị Xuân An, hiện cư ngụ tại Fountain Valley của tiểu bang California tại Hoa Kỳ. Hôm nay tôi rất được hân hạnh và trân trọng để có một số câu hỏi với ông Lương Sĩ Hằng về pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp. Dạ kính thưa ông, xin anh hạnh chào ông. Dạ thưa ông, chúng tôi được biết ông đã có thực hành phương pháp vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp được một số năm. Dạ thưa ông, phương pháp đó có gì hay mà ông muốn để lại cho đời thế này? Tại sao tôi thực hành cái pháp lý vô vi? Là vì đời quá động loạn. Trong cuộc sống tôi từ nhỏ tới lớn, tôi thấy toàn là động loạn. Từ nghèo khổ cho đến có tiền cũng đều động loạn. Thì tôi mới tìm qua cái phương pháp tu. Cho ngày hôm nay tôi với tuổi 70 nhưng vẫn cảm thấy thanh tịnh. Tôi thấy đây là món quà quý của nhân loại. Tôi muốn đem lại những cái dấu tích mà tôi đã được để cho mọi người kế tiếp được giải tỏa những sự phiền muộn sai quay trong nội tâm nếu họ chịu hành, sẽ cứu rỗi được nhiều người kế tiếp. Thưa ông, như vậy ông thấy một người tu đúng đắn là như thế nào? Một người tu đứng đắn phải hành đứng đắn, phải thấy rõ phần hồn của mình từ đâu đến. Bởi vì hồn chúng ta đến một cách nhẹ nhàng,
trong cái thể xác tạo thành nghiệp lực khổ mãi, khổ cho đến nghèo cũng khổ mà giàu cũng khổ, làm chức cao cũng khổ mà làm chức thấp cũng đều khổ như nhau. Cho nên thấy họ mất sự thanh tịnh của phần hồn từ lúc ban đầu tới bây giờ. Tu thì họ sẽ khôi phục sự thanh tịnh đó, họ mới thấy rõ cái gốc gác vô sanh bất diệt của con người. Dạ. Xin cảm ơn ông. Thưa ông, như vậy pháp lý vô vi có những nét đặc thù gì mà chúng tôi cần phải nương theo phép đó để mà đạt tới thanh tịnh như ông nói? Thì phải dấn thân. Khi mà chúng ta giáng lâm xuống thế gian là chúng ta dấn thân trong cái khổ rồi. Chính chúng ta làm chủ cái xác mà không biết làm chủ, cho nên bị cái xác lôi cuốn, ham muốn đủ chuyện, phá luật trời, tạo ô nhiễm trong cơ tạng, khối óc, thần kinh không có được yên, phần hồn bị đắm chìm, không lối thoát. Còn tu trở lại thanh tịnh thì tự nhiên và hồn nhiên sẽ khôi phục như lúc sơ sanh dễ dãi. Vâng. Thưa ông, vậy xin ông cho biết rõ vô vi có nghĩa là sao? Vô vi nó là vô là không, vi là nhỏ nhất cũng không. Cho nên chúng ta am hiểu được nguyên lý của vô vi thì không ở đời không có gì tranh chấp mà tạo khổ cho chính mình. Vô vi là đi chỗ thanh nhẹ. Thì chúng ta muốn biết rõ vô vi, nhìn mặt trời nó không mà nó sáng. Rồi cái không từ bi của mọi người còn sáng hơn nữa. Xác nhận rõ con người chế bóng đèn chứ bóng đèn không chế con người được. Vâng, dạ thưa ông, như vậy pháp lý vô vi có tất cả là mấy pháp thưa ông? Nó soi hồn, pháp luân, thiền định là chánh. Còn những người mới tập vì đời quá động loạn cho nên dùng cái pháp soi hồn và chiếu minh để giải bớt độc tố trong người qua hơi thở, ổn định rồi mới hành được pháp lý vô vi là soi hồn, pháp luân, thiền định. Tiếp tục phát triển tâm thức. Dạ. Thưa ông, phương pháp soi hồn có cái tên rất là lạ. Chúng tôi cũng xin để ông minh giải cho chữ soi hồn. Soi có phải chăng là tìm hoặc là gom lại, và hồn có phải chăng là cái sự sáng suốt của ta? Vậy soi hồn phải chăng là một phương pháp để mà tìm gom lại cái sự sáng suốt của chính mình? Thưa ông, phải vậy không? Soi hồn là chặn những cái thần kinh, bởi vì những thần kinh là do điển hoạt động, mà luồng điển mà nó sai một chút là nó là đà, cho nên người đời hay thị phi nói chuyện người khác mà không lo cho chính mình. Soi hồn nó chấn chỉnh khối óc, ổn định, đi một đường lối thì lúc đó nó mới phát triển đi lên bên trên. Nó càng phát triển, chấn động nó càng nhanh, nó càng thanh tịnh và nhẹ nhàng hơn. Thưa ông, làm sao mà lại pháp đó lại có thể chấn chỉnh được khối óc của con người? Do công mình làm. Bởi vì cái cách hướng, con người mà ở đời cả ngày cứ thị phi chuyện người ta thì cái bộ óc nó bị lôi cuốn, bị trói buộc bởi ngoại cảnh, rồi đâm ra sợ sệt, ham sống sợ chết. Còn người thanh nhẹ, giải bỏ nghiệp tâm, không nghĩ chuyện người ta mà nghĩ sửa chuyện mình, chỉ có tiến không có lùi. Vâng, rất là hay. Thưa ông, vậy còn pháp chiếu minh thì ông có nói là pháp chiếu minh có thể khai thông uất khí của con người. Xin ông minh giải cho là làm thế nào để pháp có thể khai được cái uất khí của con người? Uất khí là do đâu? Khi mà mình thấy chuyện đời, thấy người ta giàu mình cũng giận, mà thấy người ta nghèo mình cũng tức, thấy người ta học giỏi hơn mình cũng giận. Đó là uất khí ở bên trong. Nó làm cho bộ gan hoặc sự vận hành máu huyết không có điều hòa. Thì bây giờ tôi làm về cái pháp chiếu minh này là hít thở lấy nguyên khí của trời đất, lấy diệu pháp để hóa giải độc tố trong cơ tạng, thì bộ gan nó được ổn định và làm việc có trật tự. Sự vận hành giữa tim, gan, thận được điều hòa, con người khỏe mạnh và có giấc ngủ tốt. Thưa ông có nói là 12 giờ khuya thì chúng ta dậy để tập pháp môn này. 12 giờ khuya là giờ thông khai của trời đất, và chúng ta mượn đó để tự đem những độc tố trong mình ra qua hơi thở để tự trị bệnh cho chính mình. Như vậy xin giờ ông... tí là giờ thông khai. Dạ. 11 giờ trở đi là giờ thông khai. Là tất cả vạn vật đều êm lềm và tuân theo luật tiến hóa. Thì giờ đó chúng ta lấy cái nguyên khí của trời đất hóa giải những sự trượt ô bị ứ kẹt trong ngày. Rồi nó giải ra thì nó mới nhẹ, nó thông khai, mượn cái trớn đó mới tiến hóa được.
Thưa ông, còn về pháp luân thường chuyển, ông có nói là pháp này có thể giúp âm dương chuyển chạy lưu thông trong người. Thưa ông, xin ông minh giải cho. Điều hòa khi mà chúng ta ban ngày làm việc và suy tư, thế nào nó cũng động loạn. Mà tối chúng ta làm pháp luân, tại sao phải hít đầy bụng, đầy rúng, đầy ngực tung lên bộ đầu? Rồi khi mà rút vô, hít vô như vậy á, là dưỡng khí nó vô đầy đủ, tung phá và ráng để nó khi mà cực động nó trở về tịnh. Khi mình hít cái hơi vô nhiều nó trở về tịnh, thì sau hít 6 hơi đó tâm hồn thấy ổn định, ngồi nhắm mắt thấy sáng, thăng hoa nhẹ nhàng. Sau đó ông có nói là pháp luân thường chuyển có thể mở tâm con người. Thưa ông, vậy làm sao từ giúp sự luân lưu trong huyết quản mà đến mức mở tâm? Xin ông cho biết sự liên hệ giữa hai cái. Cái tâm là cái gì? Cái hiểu biết. Khi mình ổn định rồi mình cảm thấy nó sung sướng nhẹ nhàng, thấy cái óc nó rộng, càng ngày càng rộng, và không có nuôi dưỡng cái chuyện eo hẹp, nghĩ xấu người khác nữa. Con người nó thanh nhẹ nhờ cái đó. Thưa ông, có một số quý vị có hành pháp lý vô vi và có xin gửi tôi một số thắc mắc về pháp luân thường chuyển. Họ có hỏi là có cần phải giữ đúng từ 6 cho tới 12 hơi dù họ đã cảm thấy rất nhẹ hay không? Xin ông cho biết. Cái luật, bởi vì còn ăn là còn phải làm để nó giải độc tố trong bộ ruột và cơ tạng được nhẹ nhàng. Làm đúng 6 hơi đứng đắn là cũng đầy đủ rồi. Nhiều người làm 12 hơi, 30 hơi đó là yếu chứ không phải mạnh. Người mạnh người ta chỉ làm 6 hơi là toát mồ hôi rồi. Dạ. Ở xứ nóng nó toát mồ hôi, mà xứ lạnh nó là ấm. Xin cảm ơn ông. Thưa ông có giải thích rằng khi hành pháp luân thường chuyển, chúng ta phải luôn luôn hạ lệnh đầy rún, đầy ngực, tung lên bộ đầu. Thưa ông, cốt để làm gì? Cái ý chúng ta nghĩ bậy người khác là luồng điển nó chạy bậy và nó nhắc ta làm chuyện bậy. Nghĩ về dâm dục nó hướng về dâm dục, Dạ. nghĩ về sự cứu giúp nó hướng về cứu giúp, mà nghĩ về thăng hoa, tiến về trung đạo thì nó sẽ tiến về con đường đó. Thay vì động loạn, chúng ta phải hạ lệnh. Còn nếu không á, thì trong này nó sẽ bày biểu. Trong này không phải một mình, cái xác này là tiểu thiên địa, gồm có kim mộc thủy hỏa thổ hợp thành. Trong đó nó nhiều chuyện lắm, có lục căn lục trần. Mà nếu chúng ta không hạ lệnh, không nghiêm nghị hạ lệnh, tụi nó là phản loạn. Một chập nó bày một chuyện. Thử tu một thời gian biết. Bây giờ ngồi hít thở như vậy, rồi một thời gian nó nói cần gì phải hít thở nữa. Cái đó để tự nhiên sướng hơn. Thì trong đó nó lười biếng. Nó đề nghị như vậy, mà nếu chủ nhân ông bằng lòng, sự sáng suốt mình bằng lòng như vậy, thì mình sẽ bị sa đọa theo tụi nó. Luôn luôn phải nắm chủ quyền, phát triển về trung đạo, nó mới sáng suốt trong óc. Thưa ông, vậy mình lấy cái thước nào để đo rằng là mình luôn luôn đang hành đúng? Thì mỗi đêm mình hành đúng thì soi hồn cũng dễ dãi, mà pháp luân thường chuyển cũng dễ dãi, và ngủ có một giấc êm ả. Làm cho nên mình làm về niệm bát chánh là kiểm soát nó chạy đều, tức là đúng. Nó chạy không đều là mình đã làm sai rồi. Thường nó chạy đều, mà bữa nay mình làm chạy không đều là mình làm sai rồi. Mình phải ăn năn sám hối và thực hành đúng thì tự nhiên nó khôi phục. Dạ, xin cảm ơn ông. Thưa ông, trong một câu chót trong pháp luân thường chuyển thì tại sao ta lại nhắc đến cái rún, đầy rún là tại sao? Đầy rúng, đầy ngực tung lên bờ đầu. Cái rúng đó, nó liên hệ với cái ruột, mà đầy rúng đó, nó cũng giải được cái thận tốt nữa. Thận thủy nó chuyển chạy lên trên óc. Bởi vì chúng ta lo cái ruột là lo cho cái óc. Làm pháp luân thường chuyển là đem dưỡng khí vô trong những cái lụa mỏng trong cơ tạng, được sống động lại, được thanh nhẹ trở động lại, được nuôi dưỡng. Mình lấy cái nguyên khí của trời đất nuôi dưỡng cơ tạng thì con người nó bền bỉ hơn và ít bệnh hoạn hơn. Dạ thưa ông, mà phải đi từ cái chiều hướng là từ rún rồi tung lên bộ ngực rồi mới tung lên bộ đầu. Cái lệnh mình như vậy, đầy rúng, đầy ngực tung lên bộ đầu. Còn đi xuống dưới nó động cái quả tam muội, nó làm con mắt đỏ. Rồi người ta mới là nói là gì tu rồi nó động thần kinh rồi này cái nọ, là hít sai thôi. Hít đúng nó không có sai. Còn động xuống dưới là nó làm đỏ con mắt. Tẩu hỏa nhập ma là chỗ đó.
Nhiều người tu tưởng là tôi hít cho mạnh rồi để tôi đánh lộn. Cái đó đi học võ còn sớm hơn tu thiền. Tu thiền phải đem về cái nhẹ, lấy cái diệu pháp đi lên mới là dùng tu thiền. Tu thiền mà làm cho thiệt mạnh để đi đánh võ, cái đó không được, không có đúng, không có áp dụng theo tu thiền được. Nhiều người làm sai lắm. Cho nên tôi làm những cuốn băng chính tôi thực tập để cho mọi người thấy và phải làm đúng, giữ đúng, cứ trì kỳ chí nay chút mai chút nó sẽ thành. Đừng có vội vã mà bỏ pháp chạy đi pháp khác rồi nó cũng vậy đó thôi, nó cũng cô động như vậy và không tiến, làm tạo khổ cho chính mình mà thôi. Thưa ông, sau phần Pháp Luân Thường Chuyển thì đến phần định thần. Xin ông cho biết rõ ràng là định là như thế nào, vì có nhiều bạn đạo thì thấy ngồi định gục đầu hoặc là gập mình xuống. Thưa ông, như vậy có được hay không? Pháp Luân Thường Chuyển đúng là chỉ có định chứ không có buồn ngủ, không có lôi thôi. Pháp Luân Thường Chuyển là nó đúng là cái chấn động của khối óc của mình nó hòa hợp với chấn động quang, vũ trụ quang thì nó thanh nhẹ. Mà cái thanh nhẹ đó mình cảm thấy sung sướng khi mình nhắm mắt, càng lâu càng sung sướng, mà lâu mình tưởng đâu ngắn lắm. Thích ngồi nhiều hơn thay vì vội đứng dậy, là lúc đó là mình được đi lên một lớp nhẹ. Vâng. Ông có cho biết là những kích động và khó khăn hoặc là đau khổ của cuộc đời này là đều nhằm vào là giúp đưa ta về thanh tịnh. Xin ông giúp minh giải cho. Những người mà bị kích động, bị hà hiếp này kia cái nọ, rốt cuộc bó tay làm cái gì hơn, người ta thanh tịnh mới giải quyết được việc này. Ta chịu thua đi, ta nhịn nhục ta mới giải quyết được. Còn nhiều người mà đánh cờ bạc mà thua rồi mới tôi phải đem của tôi ăn thua với casino là tôi chết. Tôi nhịn nhục, tôi bằng lòng thua nó thì tôi sẽ có cơ hội khôi phục lại. Còn tu thì cũng phải vậy, phải nhịn nhục tối đa mới giải được nghiệp tâm. Còn nếu mà thiếu nhịn nhục không có bao giờ tu được. Đi lên nó khó lắm. Mình đi lên cõi nào mình cũng dơ hơn họ, mình không có sạch hơn họ được. Thì bây giờ mình phải nhịn nhục mình mới bước qua cái chỗ đó. Ở đời đi làm cũng vậy, muốn lên cấp cao cũng phải nhịn nhục, mới tự nhiên người ta đề nghị cái chức tốt cho mình ngồi. Thưa ông, theo sự hiểu biết của ông, như vậy con người phải mạnh lắm mới có thể nhịn nhục được. Thành ra có rất nhiều quý vị cũng nói rằng nếu tôi cứ nhịn nhục hoài thì người ta không còn coi tôi là gì nữa. Thưa ông nghĩ sao? Cũng như mặt trời, họ còn coi mặt trời không ra gì mà mình đâu có ăn chung gì, đâu có hơn mặt trời được. Mà họ lấy mặt trời, họ che mặt trời nhưng họ cần mặt trời để sống, nhưng mặt trời vẫn ban ơn. Vậy chứ chúng ta nhịn nhục để làm gì? Để sửa tánh đối phương. Vì họ sẽ gặp động nhiều hơn. Khi mà họ gặp tịnh rồi, họ gặp người động là họ thấy ngán rồi, họ thức tâm. Cái hành động mình cứu họ, không phải hành động giết họ. Cho nên cái nhịn nhục tối đa là tốt cho gia can, mà đem hòa khí cho gia can. Như một hiền mẫu, một hiền thơ là nhịn nhục tối đa đi, chồng sẽ thức tâm. Hung hăng gì cũng phải sợ nhịn nhục, hung hăng cách mấy cũng phải sợ từ bi. Nhịn nhục tạo tâm thức từ bi, tận độ chúng sanh, không có bỡ ngỡ đâu, không sợ phản động. Nhịn nhục tối đa là có thể giúp được người tiến hóa, là chúng ta làm điều tốt, không phải làm điều xấu. Những lời của ông rất là quý giá. Thưa ông cho biết mục tiêu của pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp là giúp hành giả tự trị bệnh, tự tái lập nội khoa tâm lý của mình. Xin ông minh giải nội khoa tâm lý của mỗi người là như sao? Nội khoa tâm lý căn bản của mọi người là ổn định. Nó từ gốc đại thanh tịnh mà ra, nó là ổn định. Hồi con nít sơ sanh là mình rất ổn định. Cha mẹ hết cơm ăn mình cũng không có buồn. Mà bây giờ nghe chuyện người ta là mình buồn. Thế là mình mất nội khoa tâm lý bất ổn định. Mình phải giữ cái trạng thái thanh nhẹ đó. Mà muốn tu về pháp lý vô vi thì nội khoa tâm lý sẽ khôi phục sau cái pháp luân thường chuyển nhiều. Thì sẽ cảm thức rõ ràng, người nào thực hành đúng đắn sẽ thấy rõ ràng. Cái pháp lý vô vi không phải là một cơ cấu lý thuyết, chỉ có thực hành gặt hái được các kết quả phát minh và tận độ người khác, chứ không có dành riêng cho chính mình. Thưa ông, vậy làm sao chúng ta có thể biết được một pháp môn là
chánh pháp. Pháp môn nào mà khứ trượt lưu thanh, chúng ta mang cái thể xác trượt ô, ăn uống cũng trượt ô, độc tố giải đầy, mà giải ra được là cái pháp đó là chánh. Bất cứ pháp nào mà giải được những cái độc tố trong người, trượt ô trong người, cái đó là chánh pháp. Còn những pháp nào mà gia tăng trượt ô, đó là tà pháp, bị điều khiển bởi ngoại cảnh. Thưa, tại sao ông lại nói là điều khiển bởi ngoại cảnh sẽ là Nhưng mình tà tưởng pháp? Chúa mà không biết Chúa ở đâu, tưởng Phật không biết Phật ở đâu, cứ mơ tưởng là làm suy yếu thần kinh và không có chịu tiến hóa. Nếu chúng ta thấy Chúa là vô cùng tận, đại bi cứu độ chúng sanh thì góc nào cũng có Ngài. Mà dũng chí của Ngài là rất tốt đẹp để cho con người tin đạo và hiểu đạo và học nhịn nhục như Ngài thì mọi việc sẽ tốt đẹp trên mặt đất này. Thưa ông có nhắc đến ánh sáng. Ông có nói rằng cuối cùng của con người chỉ có ánh sáng mà thôi. Xin ông minh giải. Đúng như vậy, con người là ánh sáng. Nó là nhất điểm linh quang, chứ không phải tầm thường. Cho nên con người có cái óc không có phục bất cứ hoàn cảnh nào. Dù cho người ta giúp tôi cảm ơn, nhưng mà tâm tôi phải tự làm được. Có ăn tôi mới vui. Đó là tôi là ánh sáng của mặt đất, sáng tạo của trời đất, không phải là chuyện tầm thường. Cho nên nhiều người đó tu mà sai, ỷ lại trời Phật, khinh thị khả năng của chính mình, làm rối loạn nội khoa tâm lý của mình thì không bao giờ yên ổn. Dù tu bao nhiêu năm cũng vậy đó thôi, giờ phút lâm chung thì sẽ thấy rõ ràng. Chúng ta không có muốn phải đợi đến giờ phút lâm chung mới nhớ. Thưa ông có nói là được làm người là vô cùng quý giá. Vậy làm người thì phải tầm đạo, chứ đạo không có tầm người. Thì đúng như vậy. Người qua cái cơn khổ, như tôi đã thường nói, khổ mới là bước vào biên giới của Phật Pháp. Khổ rồi mới buông bỏ. Ăn cướp của người ta mà không giàu, ăn cướp hoài, ăn cướp mệt thôi cũng không được. Phải buông bỏ cái nghề đó mà đi tìm cái con đường đạo để lo tu cho phần hồn được thanh nhẹ. Dạ, thưa ông, cũng có rất nhiều người vẫn rất lo sợ là không đi làm, không có tiền, rồi lo sợ rất là nhiều điều. Vậy xin ông giúp cho minh giải điều này. Tại vì những người lo sợ đó là họ chưa thanh tịnh, chưa thấy rõ nhiệm vụ của họ ở mặt đất này. Một khối óc là một ánh sáng mặt đất này. Chỉ có nhịn nhục mới giải quyết tất cả mọi việc. Nếu con người không nhịn nhục không có bao giờ tiến bộ được. Cho nên ở xã hội có những người ăn cướp vì ở tù rồi bỏ dao. Những người đó không thèm ở ăn cướp nữa, mấy người đó là mấy người dứt khoát. Người ta nói ở đời người ta nói bỏ dao thành Phật là vậy đó, không ăn cướp nữa. Còn con người mà sợ đủ thứ là tự uy hiếp lấy mình. Mình là một khả năng vũ trụ, tại sao mình không chịu chấp nhận nhịn nhục để chung sống hòa bình với mọi người thì làm gì có đói. Mình bằng lòng giúp mọi người không có để mình đói. Cho nên người đau khổ là tự trói buộc mình rồi than thở với cái lý do đau khổ thôi, chứ kỳ thật không có gì đau khổ. Học để tiến. Mọi người có một hiện diện ở trên mặt đất này là chấp nhận những sự kích động và phản động để tiến tới thanh tịnh rõ rệt. Cho nên đời đạo song tu thì mới có kết quả tốt. Đời nó không có bao giờ mà giúp chúng ta đâu. Nó chỉ kích bác phá khuấy, mà ta thanh tịnh, ta cứu độ đời được. Đời đạo song tu. Mà không có đời thì chúng ta không biết giá trị của thanh tịnh. Không có khát, không biết giá trị của giọt nước. Là vậy. Mà không có tối tăm, không có thấy giá trị của ánh sáng. Người tu mong được ánh sáng, mà mình không có nhịn nhục, làm sao mình có ánh sáng? Nhịn nhục thanh nhẹ, cởi mở. Tất cả trên vạn sự trên đời là không có sự thật. Mà nhiều người nói cho đó là sự thật, nhưng mà rốt cuộc không có sự thật. Đến đây với bàn tay không rồi về với bàn tay không. Nhiều người tỷ phú thiếu gì tiền đâu có bao giờ chết được, nhưng mà họ phải chết trong một phút khắc nào đó rồi họ phải ra đi. Cái gì ra đi? Phần hồn. Phần hồn đó sẽ hưởng theo sự sáng suốt của chính họ hay là sự tâm tối của chính họ. Họ chết, họ khổ, họ cũng hưởng trong khổ để tiến hóa. Cho nên luật của Chúa không có giết ai, cứu tất cả mọi người. Đại bi mà đâu có giết ai.
Khổ thì Ngài thích khổ, Ngài cho khổ, mà thích sướng Ngài cho cuối cùng cũng phải hướng về thanh tịnh mà tiến hóa mà thôi. Dạ, kính thưa ông, như vậy thì một khi một người đã thực sự tu và vun bồi đức nhịn nhục của họ, thưa ông, làm sao họ có thể kiếm được tiền để sống? Nếu mà họ thật sự nhịn nhục, vun bồi đức nhịn nhục đó, không nghĩ vấn đề kiếm tiền, thì họ mới tin có trời Phật. Nhiều người ở đời chán rồi đi vô chùa tu, rốt cuộc họ cũng có đủ 2 buổi sống. Ông trời không có phụ người hảo tâm và chịu nhịn nhục. Cho nên ở xã hội kỹ thuật này chúng ta thấy rõ, mọi người chịu học, chịu nhịn nhục đi học, đi tới trường nhịn nhục học, và người tu cũng là đi học. Học được rồi, nhịn nhục thì đức tánh nó tốt, đức hạnh tốt, thì ai cũng tin cậy. Người ta tìm người nhịn nhục, kiên nhẫn, tin cậy, chứ không phải tìm người hỗn láo làm việc. Cho nên đừng có lo, mình xây dựng được đức nhịn nhục rồi tự nhiên là mình là người có tiền. Vâng, thưa ông, trong xã hội và kinh tế hiện tại thì họ đòi hỏi nhiều sự tranh chấp ganh đua trong công việc làm. Vậy theo ông nghĩ một người tu làm sao có thể sống được trong cái hoàn cảnh đó? Tranh chấp ganh đua mình không có lợi, chuyện đó mình không làm. Mình nhịn nhục, làm nhiều việc hơn người mà tranh chấp ganh đua, thì vị trí mình sẽ tương lai sẽ tốt hơn. Bất cứ trong một hãng nào, người nào mà chịu nhịn nhục thì bộ đầu não luôn luôn để ý. Dạ, dạ vâng, dạ thưa. Trời Phật là để ý người tu là nhịn nhục. Thưa ông, như vậy là nếu chúng ta cố gắng hành thiền theo pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp, thì mong rằng chúng ta sẽ từ từ giải được những cái nỗi sợ kia và trở về cái thanh tịnh. Và như vậy là cố gắng tham thiền đứng đắn như vậy á, thì ở đời không có lo, ăn không có bao nhiêu, không có hoang phí, không có đòi hỏi vật chất nhiều, thì tâm nó an định rồi. Rồi càng thiền càng sáng suốt, không có thiếu cái gì mà lo, trời cho đầy đủ. dạ xin đa tạ ông rất nhiều. Yeah. Dạ. Cảm ơn chị. Dạ. Each day we must make choices. We can choose to get out of bed in the morning, or we can choose to sleep longer, or we can choose to eat or skip a meal. And we make more far-reaching choices than that also. I am Bobby Knopflet. I'm retired from the federal government after 32 years of service. Long before I retired in 1966, I made a choice to leave the United States and go to work in rural area of South Vietnam. I chose to work with the poorest population. I didn't realize then that poverty of the most desperate kind is poverty of the spirit. Those people have lost their way on the spiritual path. They do not know how to love God. And the reaction then is illness and poverty and worry. And all of that is for nothing. Another choice that I made was one day I chose to travel with the Director General of Civil Service, who invited me to come to an early Sunday morning meeting in his home, at which time I met Mr. Hang Si Long, who was the spiritual leader for a group of Vietnamese. He explained that the method for meditation and the purpose of meditation could alleviate suffering, and the people responded beautifully to his instructions. The absolute peace and calm of the group of people Mr. Long was speaking with was amazing, particularly since day and night we were bombarded with the noise and terror of the sights and sounds of a constant war. It was not an easy time to be there.
It was my good fortune to be able to spend some time with Mr. Lung. Now we call him Mr. Tam, and he explained the purpose and the method for meditation. This is what provided the people the peace and calm in their lives. He said that we are spiritual beings in search of peace, tranquility, and a place of calm for our spirits. All of these qualities are within us. We do not have to search outside. Our search is really a journey within. There's no question that comes to us that we are unable to answer ourselves if we meditate. Since we are spiritual beings housed in a human body, Mr. Tam says that we are responsible for caring in a loving way for our bodies. His instructions to us on proper diet, exercise, and the breathing exercises are secondary only to the quality of continued meditation. Although the energy field around Mr. Tam is far-reaching and his influence in our lives is great, and we choose to be with him as much as possible, he stresses the need for each of us to meditate and to search our own path for growth and strength. When we first hear an explanation of the method for meditation, we think it's so simple, it's uncomplicated, it's true. There are no fees charged, there are no regular meetings to attend, there is no master, there are no requirements, there is only you and your resolve to search out a spiritual path and a balance in your life. When we're searching for tranquility and balance in our lives, there is one requirement, and that is self-discipline. The choice is up to you whether you choose turmoil or tranquility. Your choice alone. As for me, I choose serenity. I find that by following the spiritual path in my search for God. Je m'appelle Marc Lapoussé, je suis né en France il y a 35 ans. J'ai commencé à pratiquer les exercices de la science du Vovi en 1981. Ma mère est catholique, mais mon père étant contre l'Église, je n'ai pas eu d'éducation religieuse. Vers l'âge de 16 ans, j'ai commencé à me droguer, particulièrement en utilisant du hashish, mais aussi des amphétamines et du LSD. Ceci a beaucoup détruit ma santé et brouillé mon esprit, mais à travers quelques expériences avec la drogue, j'ai pu ressentir un potentiel très fort existant en moi et que ma vie de tous les jours ne me permettait pas d'exploiter. Mais en même temps, j'ai senti que la drogue ne me permettrait jamais de révéler et de pouvoir utiliser ce potentiel. À cette époque, un ami pratiquait les exercices de la science du Vovi. Et j'ai pu le voir changer et évoluer. Je lui ai donc demandé de me parler de cette méthode, et en même temps, je cherchais d'autres voies spirituelles. Un jour, j'ai été invité à une conférence de M. Lung Xiyang, dont j'avais entendu parler, mais que je voyais pour la première fois. J'ai pu apprécier la précision de ses réponses. Mais ce qui m'a le plus touché, c'est la profondeur de l'amour qui émanait de sa personne. Et il y avait une telle atmosphère de légèreté dans cette conférence que j'ai décidé de commencer à pratiquer les exercices du Vovi. À cette époque, j'utilisais encore la drogue, et il m'a fallu 6 ou 8 mois pour vraiment changer et commencer réellement à pratiquer les exercices. Que m'a apporté
Que m'ont apporté ces années où j'ai pratiqué la science ésotérique du Vovi? Tout d'abord, ça a été le fait de pouvoir changer complètement ma vie et de pouvoir laisser la drogue et commencer sur d'autres valeurs. Mais aussi, c'est aussi la confiance de l'existence de ce potentiel et de ma capacité de pouvoir révéler ce potentiel et le vivre quotidiennement. La pratique de ces exercices m'a également aidé à changer mon caractère. La drogue m'avait rendu plus égoïste et plus intéressé que je n'étais auparavant. Et quand je me suis rendu compte de cela, ça a créé un véritable choc. Avec la pratique de cette méthode, peu de temps avoir commencé, j'ai cherché un travail et j'ai pu trouver un travail pour aider les personnes handicapées. Pendant 6 ans, j'ai été aux côtés de ces personnes handicapées et j'ai appris énormément à travers leurs contacts. J'ai pu découvrir d'autres valeurs que l'argent et le succès et comprendre la signification de mots comme la compassion ou l'acceptation et de bien d'autres mots de valeurs spirituelles. Pour moi, la science ésotérique du Vovi, c'est la rencontre de la pensée occidentale et de la pensée orientale, pour qu'elles se rejoignent et s'harmonisent pour donner une spiritualité très tolérante. Et j'ai eu la grande chance de pouvoir redécouvrir les valeurs d'amour du Christ à travers ma recherche dans la pratique des exercices du non-être. Après quelques années de pratique des exercices du Vovi, j'ai pu ressentir la vibration de l'énergie au sommet de la tête et entre les 2 yeux, spécialement quand je pratique l'évocation du mantra Namo Aida Fat. Ceci apporte un grand calme intérieur et aussi une paix pratiquement instantanément. Je ne ressens jamais de solitude dans ces moments-là. Je sais qu'il y a encore beaucoup de travail à faire pour changer vraiment mon caractère, changer encore et toujours, mais je sais aussi que la science du Vovi m'a beaucoup apporté et continuera à m'apporter. Et pour moi, c'est une des choses les plus chères à partager et j'aimerais le partager avec de nombreuses personnes. 我叫張美蓮，8月21， 1953年出世。我家庭人多，有12個兄弟姊妹。我離開越南，到馬來西亞。美東島，我認識我先生，結婚一路生活到美國，一路生活有2個兒女。之後生活唔錯，但係我心求幸福安樂，但係求唔到。我心想向佛，有人教我念佛，我一樣念佛，日夜我念佛打坐。我覺得我改到我個人暴躁，冇暴躁，冇煩惱。我覺得我自己行呢個無明佛法對我好有幫助，家下影響我先生，連我2個仔同埋我行無明佛法。我希望大家研究無明佛法，好幫助我哋身體健康。Tôi tên là Trần Ngọc Dũng, hiện cư ngụ tại Boston, tiểu bang Massachusetts, Hoa Kỳ. Tôi sinh năm 1956 tại Việt Nam. Tôi lớn lên
trong một hoàn cảnh chiến tranh tao loạn. May mắn thay, tôi có một cơ duyên được tới cư ngụ ở xứ Hoa Kỳ. Cũng như bao nhiêu người trẻ khác, với một tinh thần thanh niên đầy nhựa sống và đầy cái tinh thần muốn phục vụ nhân loại, dân tộc, gia đình. Tôi đã dành rất nhiều thời giờ trong những tuổi ấu thơ lo vào con đường học hành, tự tạo cho mình có một sự nghiệp để sau này có một công ăn việc làm vững vàng, có một đời sống ổn định. Thì nay tôi đã được tất cả những chuyện như trên, nhưng mà vấn đề tâm linh thì vẫn còn khắc khoải đi tìm. Tôi đã từ khi còn ấu thơ, tôi đã sống trong một gia đình Phật giáo. Tôi đã nghiên cứu rất nhiều những kinh sách, sinh sống trong những giáo lý nhà Phật. Và khi lớn lên hơn nữa, tôi có dịp hấp thụ cái nền công bình bác ái ở Thiên Chúa giáo. Và tôi đã từng tới những giáo đường nguyện cầu học hỏi kinh thánh, tìm chân lý. Cho đến ngày nay, tôi vẫn chưa tìm ra hạnh phúc của chính tôi. Hạnh phúc từ đâu mà có? Chúng ta sanh ra, lớn lên, học hành, tập sự nghiệp, có gia đình, rồi cứ lẫn quẩn trong tiền tài, danh vọng. Khi nghèo thì mong được có tiền, khi có tiền thì lại mong có tiền nhiều hơn. Mua một căn nhà, tôi lại muốn mua căn nhà to hơn. Và cứ thế, tôi tự hỏi, tôi đã làm được cái gì cho chính tôi? Ở đời có những khi buồn, có khi vui, công việc làm ăn trong sở, cũng có lúc này lúc khác. Những lúc buồn bực, những lúc bực bội những người chung quanh, hay nói tóm lại, mình mang trí óc mình ra để đổ lấy chén cơm, thì không ít thì nhiều, tinh thần rất là hao tổn. Có nhiều khi, những lúc sa sút, mình nghĩ đến chuyện buồn phiền, quần quẫn. Cũng may thay, vào năm 1980, tôi có một cơ duyên được gặp cái pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp. Và từ đó đến nay, tôi đã thiền thường xuyên trong sự cố gắng hạn hẹp của chính tôi. Tôi có gia đình, vợ tôi cũng rất may mắn, chúng tôi cùng đồng hành tu pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp. Ngày nay, vợ chồng chúng tôi rất hạnh phúc. Hạnh phúc là mình có một cái cơ hội phục vụ nhân sinh với công việc làm tận tụy. Hạnh phúc là có một sự yên ổn trong nội tạng. Hạnh phúc rằng mình có dịp làm những gì hữu ích. Hôm nay tôi có một cơ duyên được mang những lời chân thật từ đáy lòng của chính tôi, cũng là những năm tu luyện trong thanh tịnh, nhẹ nhàng. Tôi muốn mang ra chia sẻ cùng với tất cả bạn đạo đồng hương, cùng với tất cả những bạn đạo trên thế giới, và tất cả những người có tâm lành muốn về con đường đạo. Để vắn tắt, tôi xin chia sẻ sự hay, cái sự mà tôi thiết nghĩ rằng là chánh yếu nhất trong những năm tu hành của tôi, đó là sức nhịn nhục. Tôi rất mừng là cái sự nhịn nhục đó nó đã giải quyết được mọi trở ngại trong cuộc sống của chính tôi. Vì tôi thiết nghĩ rằng đức nhịn nhục là một cái kim chỉ nam cho chính tôi, và một điều may mắn hơn tất cả là pháp lý vô vi khoa học huyền bí đã mang tôi lại được con người tôi trở về với chính tôi, mà để biết thế nào là
hạnh phúc. Xin thật cảm ơn tất cả. Nếu quý vị muốn tìm hiểu thêm hoặc có những câu hỏi liên hệ đến pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp, chúng tôi đã có phát hành cuốn Pháp lý vô vi khoa học huyền bí Phật Pháp, phần thực hành phương pháp công phu. Và hơn nữa chúng tôi có những cuốn băng liên quan đến phần thiền định theo pháp lý vô vi. Mọi liên lạc xin đề Vô Vi Friendship Association và gửi về PO Box 2045 Westminster, California 92683 2045. Xin đa tạ.